fan club của Triệu Lệ Dĩnh lên tiếng về việc cô quan hệ với Triệu Đức Nhân. Cư dân mạng bình luận rằng, đừng đồn nữa, bản thân Triệu Lệ Dĩnh vẫn chưa lên tiếng về tin đồn hẹn hò. Sau khi fan club của cô đưa ra tuyên bố, cư dân mạng lại khơi lại meme chia tay, đùa cợt, chỉ trích phản ứng mơ hồ của cô, cụ thể như sau: tin đồn hẹn hò của Triệu Lệ Dĩnh và phản hồi từ fan club. Gần đây, Triệu Lệ Dĩnh đã thu hút sự chú ý vì tin đồn hẹn hò với đạo diễn Triệu Đức Nhân. Từ những bức ảnh paparazzi chụp Triệu Đức Nhân thường xuyên ra vào khu phố của cô, cho đến việc bị bắt gặp đưa con đi mua sắm cùng nhau, sự việc tiếp tục leo thang. Người ta mong đợi Triệu Lệ Dĩnh sẽ phản hồi nhanh chóng như những người nổi tiếng khác, nhưng thay vào đó, fan club của cô đã ra tuyên bố: chúng tôi phản đối mọi đồn đoán và tin đồn ác ý về đời tư và hy vọng mọi người sẽ không soi mói hay suy đoán về các nữ diễn viên ngoài công việc. Phản hồi này đã gây ra những cuộc tranh luận gay gắt trong cộng đồng mạng. Những người cho rằng tuyên bố này vừa là lời phủ nhận vừa là lời giải thích chưa đầy đủ. Bối cảnh của meme chia tay được cư dân mạng nhắc đến. Cư dân mạng liên hệ phản hồi này với sự cố chia tay phủ nhận mang thai của Triệu Lệ Dĩnh vào năm 2018. Khi đó, cô đăng ảnh mình đang chia tay để xóa tan tin đồn mang thai, nhưng ngay sau đó, cô chính thức tuyên bố kết hôn và sinh con vào ngày 8 tháng 3 năm sau. Thái độ mập mờ trong phản hồi của fan club lần này đã bị cư dân mạng đùa cợt là meme chia tay lại bị lợi dụng để ủng hộ. So với những người nổi tiếng khác như Tống Thiến và Âu Hảo, những người đã trực tiếp đưa ra tuyên bố nói rằng giả mạo, khi tin đồn kết hôn bí mật xuất hiện thì phản hồi của Triệu Lệ Dĩnh có vẻ mơ hồ. Nguyên nhân gây tranh cãi xung quanh phản hồi của Triệu Lệ Dĩnh, những trải nghiệm thời thơ ấu. Triệu Lệ Dĩnh từng chia sẻ trên một chương trình tạp kỹ rằng mối tình đầu của cô là từ hồi đại học, nhưng cư dân mạng chỉ ra rằng cô chỉ tốt nghiệp một trường dạy nghề. Sau đó, cô đã thay đổi tuyên bố, nói rằng mối tình đầu của tôi là từ hồi trung học cơ sở. Sự mâu thuẫn này khiến một số cư dân mạng cho rằng cô cứng đầu và không thành thật. Tình thế tiến thoái lưỡng nan của người nổi tiếng khi phản ứng với tin đồn. Khi đối mặt với tin đồn, người nổi tiếng cần cân nhắc ưu và nhược điểm của phản ứng. Quá thẳng thắn có thể ảnh hưởng đến sự nghiệp, trong khi quá tế nhị lại dễ bị hiểu lầm là thừa nhận tội lỗi. Phản ứng của Triệu Lệ Dĩnh đã nhiều lần bị cư dân mạng chỉ trích liên quan mật thiết đến những trải nghiệm thời thơ ấu và hình ảnh công chúng của cô. Bối cảnh thay đổi về hình mẫu bạn đời lý tưởng và cách nhìn nhận của công chúng đối với Triệu Lệ Dĩnh. Tranh cãi về ngoại hình. Sau cư dân mạng cho rằng ngoại hình của Triệu Đức Nhân không phù hợp với tiêu chuẩn hình mẫu bạn đời lý tưởng trước đây của Triệu Lệ Dĩnh. Trong những lần xuất hiện đầu tiên trên truyền hình, cô nhấn mạnh vào việc chăm chút ngoại hình và thích đàn ông cao ráo. Tuy nhiên, Triệu Đức Nhân có ngoại hình trung bình và chỉ cao hơn cô một chút, không đạt được tiêu chuẩn đẹp trai so với chồng cũ Phùng Thiệu Phong. Tính hợp lý của việc thay đổi tiêu chuẩn hình mẫu bạn đời lý tưởng. Sau khi bước vào tuổi trung niên, tiêu chuẩn hình mẫu bạn đời lý tưởng của họ có thể thay đổi. Những phẩm chất nội tâm như chiều sâu, sự ổn định và tính cách điềm tĩnh có thể trở nên quan trọng hơn vẻ bề ngoài. Những người nổi tiếng như Thư Kỳ và Châu Tấn cũng đã thay đổi tiêu chuẩn về người bạn đời lý tưởng của mình theo kinh nghiệm. Sau khi kết hôn, sinh con và ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh có thể sẽ chú trọng hơn đến việc liệu người bạn đời có hiểu công việc của cô và có thể đồng cảm với cô về mặt tinh thần hay không. Chiến lược ứng phó với tin đồn và kỳ vọng của công chúng dành cho người nổi tiếng. Nghệ thuật ứng phó. Người nổi tiếng cần thận trọng khi ứng phó với tin đồn. Phản ứng trực tiếp có thể gây tổn hại đến sự nghiệp của họ, trong khi phản ứng gián tiếp có thể dễ dàng dẫn đến hiểu lầm. Mặc dù phản ứng của Triệu Lệ Dĩnh bị chỉ trích, nhưng nó cũng phản ánh sự bất lực mà những người nổi tiếng phải đối mặt dưới sự soi mói của công chúng. Công chúng nên nhìn nhận vấn đề này một cách lý trí. Chúng ta nên chờ xem chuyện tình cảm của Triệu Lệ Dĩnh sẽ diễn biến như thế nào. Nếu đúng, chúng ta nên chúc phúc. Nếu chỉ là hiểu lầm, chúng ta nên mong đợi những tác phẩm hay hơn từ cô ấy. Đối với diễn viên, công việc là nền tảng vững chắc nhất. Sau khi làm rõ tin đồn với đạo diễn, Triệu Lệ Dĩnh lại tiếp tục bị nhắm đến vì con mình với những hành vi xô đẩy và gây chú ý trên phim trường. Ngành công nghiệp phim ảnh thị dâm này đen tối đến mức nào? Chiều ngày 18 tháng 11, tại một rạp chiếu phim ở Bắc Kinh, Triệu Lệ Dĩnh và con trai 6 tuổi bị một số tay săn ảnh vây quanh cố gắng chụp ảnh, dẫn đến xô xát. Tối hôm đó, hãng phim của cô đã đưa ra một tuyên bố mạnh mẽ kêu gọi chấm dứt việc quay phim và phát tán hình ảnh trẻ vị thành niên, đồng thời đe dọa sẽ có hành động pháp lý. Chỉ trong vòng 4 giờ, tuyên bố này đã được chia sẻ hơn 100.000 lần. Đây không phải là lần đầu tiên cô đã nêu rõ quan điểm của mình, không lợi dụng trẻ em để quảng cáo. Nói thẳng ra, việc người nổi tiếng xuất hiện trước công chúng là một phần công việc của họ, nhưng đứa trẻ chỉ đơn giản là đến xem kịch, không ai mua vé để phơi bày trước công chúng. Tuyên bố của hãng phim: chúng tôi tha thiết yêu cầu các phóng viên truyền thông không chĩa máy ảnh vào trẻ vị thành niên, vừa là lời kết, vừa là lời nhắc nhở. Một bên là sự lo lắng và kiềm chế của người mẹ, bên kia là mạng lưới paparazzi béo bở đằng sau hậu trường. Ai cũng thấy cuộc đối đầu này sẽ không dễ dàng kết thúc. Nhìn lại 6 tháng qua, tình hình càng thêm phức tạp. Vào tháng 5 năm nay,
tin đồn ngoại tình giữa Triệu Lệ Dĩnh và đạo diễn Triệu Đức Nhân lan truyền rộng rãi, và cô đã trực tiếp phủ nhận tin đồn, nhấn mạnh rằng họ chỉ là đồng nghiệp. Một người trong ngành cho biết Triệu Đức Nhân đã xem tất cả các tác phẩm của cô trước khi mời cô đóng phim, và họ thỉnh thoảng có tương tác ngoài đời, thậm chí còn giúp chơi với con cô. Sự tương trợ lẫn nhau giữa bạn bè này đã bị thế giới bên ngoài hiểu lầm, làm dấy lên tin đồn. Tuy nhiên, phản ứng của cô rất dứt khoát và thẳng thắn. Sau đó, cả hai đều quay trở lại làm việc mà không có thêm rắc rối nào, và câu chuyện đáng lẽ nên kết thúc ở đó. Điều đau lòng hơn là dù cô tránh né những lời bàn tán về chuyện tình cảm, cô vẫn không thể thoát khỏi những ống kính máy ảnh chĩa vào con mình. Ngày 19 tháng 9, những bức ảnh cô cùng con trai băng qua đường đã được lan truyền rộng rãi. Cô đăng tải một thông điệp với tư cách là một người mẹ, cầu xin sự riêng tư cho con mình. Lúc đó, giọng điệu của cô rất nhẹ nhàng, như những lời dặn dò kiên nhẫn của bất kỳ phụ huynh nào ở cổng trường. Nhưng hóa ra, sự nhượng bộ của cô không dẫn đến bất kỳ hậu quả nào. Ngày 18 tháng 11, tại rạp chiếu phim, cảnh xô đẩy, chen lấn và móc túi suýt chút nữa đã gây ra hỗn loạn. Không phải đứa trẻ nào cũng có thể chịu đựng được cảnh tượng như vậy. Tại sao điều này lại xảy ra? Câu trả lời rất thực tế, bảng giá lưu hành trong ngành rất đơn giản, ảnh tự nhiên của người nổi tiếng với con cái dao động từ 5.000 đến 50.000 nhân dân tệ, độ phân giải càng cao và cảnh càng riêng tư thì giá càng cao. Ảnh độ nét cao của con cái những người nổi tiếng hàng đầu có thể được bán với giá vài nghìn nhân dân tệ, và chỉ cần một video ghi lại cảnh người nổi tiếng chăm sóc con với hơn 10 triệu lượt xem là đủ để tạo ra doanh thu quảng cáo. Nhiếp ảnh tự nhiên đã trở thành một ngành kinh doanh, và trẻ em trở thành mục tiêu. Lượng truy cập phân bổ trên nền tảng và khả năng khôi phục tài khoản tạo điều kiện cho thị trường đen này hoạt động. Chúng có thể ẩn náu khi tình hình trở nên căng thẳng và tấn công trở lại khi tình hình lắng xuống. Những sự việc này không phải là trường hợp cá biệt, một số trường hợp gần đây đặc biệt đau lòng. Vào tháng 10, con gái của một người nổi tiếng hàng đầu đã bị paparazzi theo dõi đến trường mẫu giáo, và những bức ảnh độ nét cao chụp khuôn mặt cô bé đã được giao bán công khai. Ngay cả sau khi tài khoản bị tạm thời cấm, những bức ảnh về môi trường xung quanh cô bé vẫn tiếp tục được đăng tải. Đầu tháng 11, một nam diễn viên được kính trọng đã theo dõi con trai mình ở cự ly gần khi họ đang chơi trong khu phố của họ. Đứa trẻ đã sợ hãi và không dám ra ngoài một mình. Sau khi cảnh sát được gọi đến, chỉ có một cảnh cáo bằng lời nói được đưa ra vì không có hậu quả nghiêm trọng nào xảy ra. Vào giữa tháng 11, địa chỉ trường học của một ngôi sao nhí đã bị rò rỉ, dẫn đến một cuộc tụ tập của người hâm mộ và paparazzi tại trường. Bên ngoài cánh cửa, cuối cùng họ buộc phải chuyển trường. Bạn sẽ thấy rằng việc đăng tải hình ảnh chỉ là bề nổi, đằng sau đó là sự rò rỉ thông tin cá nhân và những rủi ro an toàn lâu dài. Về mặt pháp lý, vấn đề này không hề mơ hồ. Lý Xí Cheng, luật sư tại công ty luật Haichin Bắc Kinh, chỉ ra việc theo dõi, quay phim và đăng tải hình ảnh con nhỏ của người nổi tiếng mà không có sự đồng ý của họ là một hành vi vi phạm quyền riêng tư điển hình. Wei Zheng, luật sư tại công ty luật cao mở Bắc Kinh, Nam Kinh, nhấn mạnh ngay cả khi hình ảnh bị làm mờ, nó cũng không làm thay đổi bản chất của hành vi nhìn trộm, nó vẫn có thể làm lộ quỹ đạo cuộc đời của trẻ và gây ra các mối nguy hiểm về an toàn. Nói một cách thẳng thắn, việc làm mờ không phải là một lá chắn, càng không phải là một sự từ chối trách nhiệm pháp lý. Chiến dịch đặc biệt Thanh Lãng trước đây của Cục Quản lý Không gian mạng Trung Quốc đã xử lý hơn 20.000 tài khoản bất hợp pháp và xóa hơn 150.000 nội dung nhìn trộm. Định hướng quản lý đã rõ ràng, nhưng các nỗ lực thực thi vẫn cần phải tiếp tục. Từ góc độ tâm lý, tác hại này là mãn tính. Chuyên gia tâm lý trẻ em Lý Mỹ Kim nhắc nhở chúng ta, khoảng 6 tuổi, trẻ em đang trong giai đoạn hình thành nhận thức về bản thân, việc thường xuyên xuất hiện trước công chúng có thể dẫn đến việc thiếu an toàn. Bạn nghĩ, điều bắt đầu từ một bức ảnh duy nhất có thể thay đổi nhận thức của trẻ về tôi là ai và thế giới có an toàn không? Bạch Yến Tùng từng nói, chúng tôi trân trọng công việc của người nổi tiếng, nhưng chúng tôi không có quyền lợi dụng gia đình họ. Câu nói này nên được ghi nhận trong các thỏa thuận cộng đồng của tất cả các nền tảng. Nhìn vào bức tranh toàn cảnh, việc bảo vệ quyền lợi không chỉ là một trào lưu nhất thời. Vụ kiện bảo vệ quyền lợi của Triệu Lệ Dĩnh trong 2 năm qua đã có những tiến triển, với việc một số bên vi phạm bị liệt vào danh sách không đáng tin cậy và bị hạn chế chi tiêu, chứng minh rằng các công cụ pháp lý không chỉ để phô trương. Cũng có những tiền lệ ở Trung Quốc, ekip của Vương Phi đã kiện các tài khoản liên tục vi phạm quyền lợi của Lý Yến. Sau khi thắng kiện vào cuối năm 2024, các tài khoản liên quan đã công khai xin lỗi và bồi thường, đồng thời nền tảng này cũng xóa bỏ một lượng lớn nội dung quay lén, qua đó phần nào kiềm chế sự hỗn loạn. Nhìn ra nước ngoài, Brad Pitt và Angelina Jolie đã thúc đẩy California thông qua đạo luật bảo vệ trẻ em người nổi tiếng, quy định rằng việc quay phim trẻ vị thành niên dưới 16 tuổi mà không được phép có thể bị phạt tối đa 10.000 đô la và tối đa 6 tháng tù giam. Chỉ một luật duy nhất ngăn chặn việc quay những thứ không nên quay, nâng cao mức độ quản lý, đây chính là sức mạnh của hệ thống.
Trở lại vấn đề này, sự việc này, sự thay đổi trong thái độ của hãng phim Triệu Lệ Dĩnh từ cầu xin sang bảo vệ quyền lợi của cô ấy, thể hiện sự leo thang trong lập trường của họ và sự tự bảo vệ của một người mẹ. Những người trong ngành lưu ý rằng sau khi tuyên bố được đưa ra vào ngày 18 tháng 11, việc xem xét các chủ đề liên quan của nền tảng đã trở nên nghiêm ngặt hơn đáng kể. Điều này cho thấy dư luận không chỉ là sự quan sát thụ động mà còn có thể thúc đẩy các nền tảng thực hiện trách nhiệm của mình. Tuy nhiên, ngoài các nền tảng, truyền thông cần phải nhấn nút chụp và các tay săn ảnh cùng tài khoản gián điệp cần phải ngừng coi trẻ em như hàng hóa. Sự phản đối của khán giả là điểm khởi đầu cho sự phá vỡ chuỗi này. Nói cách khác, việc ngưỡng mộ bất kỳ ai là chấp nhận được, nhưng việc quan sát con cái của bất kỳ ai thì không. Người của công chúng không phải là hàng hóa công cộng và trẻ vị thành niên không phải là nguồn lực công cộng. Đây không phải là cuộc tranh cãi giữa người hâm mộ và kẻ ghét bỏ, mà là ranh giới giữa người lớn và luật lệ. Khi chúng ta nói không với việc paparazzi quay phim, chúng ta đang nói có với sự an toàn và phát triển của trẻ em. Nếu cần một tín hiệu rõ ràng hơn, thì nó đến từ sự kiềm chế trong mỗi lần đăng lại. Đừng nhấp chuột, đừng lan truyền, đừng tin vào nó. Một số người hỏi, liệu vấn đề này có thể được giải quyết triệt để không? Câu trả lời không dễ dàng, nhưng không phải là không có con đường. Ai có thể ngờ rằng trước khi những tin đồn xung quanh Triệu Lệ Dĩnh và đạo diễn lắng xuống hoàn toàn, điều đau lòng nhất đã xảy ra. Chỉ 2 ngày trước, vào ngày 18 tháng 11, hãng phim của Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ đưa ra một tuyên bố rất mạnh mẽ, ngay lập tức đứng đầu top tìm kiếm thịnh hành. Tuyên bố cho biết con trai 6 tuổi của cô, Tưởng Tưởng, một lần nữa bị một nhóm người vây quanh chụp ảnh bên ngoài rạp chiếu phim thiếu nhi với ống kính tele gần như dí vào mặt. Đây là lần thứ 6 chỉ trong 2 tháng. Tuyên bố cũng đề cập rằng đứa trẻ đã bắt đầu chống đối việc đến trường do đám đông thường xuất hiện. Hãy tưởng tượng cảnh tượng đó, một đứa trẻ 6 tuổi, đáng lẽ đang ở độ tuổi vô tư nhất, giờ đây phải chịu đựng áp lực như vậy. Tuyên bố này hoàn toàn khác với tuyên bố hồi tháng 9, khi chính Triệu Lệ Dĩnh đăng bài, giọng điệu gần như van nài. Làm mẹ cũng là một trong những vai trò của tôi trong cuộc sống. Tôi cầu xin truyền thông đừng chĩa máy ảnh vào trẻ vị thành niên. Lần này, tuyên bố của hãng phim tràn ngập sự tức giận và bất lực, như thể bị dồn đến đường cùng. Vào tháng 5 năm nay, một nhóm paparazzi bất ngờ tung tin khẳng định đã chụp ảnh đạo diễn lừng danh Midi Z ra vào khu nhà ở của Triệu Lệ Dĩnh trong 3 ngày liên tiếp. Đáng chú ý, anh còn bị phát hiện sở hữu thẻ chìa khóa ra vào. Hơn nữa, paparazzi còn tung ảnh Midi Z đưa con trai Triệu Lệ Dĩnh đi chơi một mình, xem trình diễn ánh sáng và đi dạo. Midi Z nắm chặt tay con trai, tỏ ra rất thân thiết. Điều này đã gây ra một làn sóng phẫn nộ lớn. Midi Z là đạo diễn của bộ phim Trái tim Kiều Yến, với sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh. Hai người thường xuyên tương tác trong thời gian quảng bá phim. Midi Z đã nhiều lần công khai khen ngợi diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh, gọi cô là một nữ diễn viên xứng đáng được khen ngợi hết lời. Trước đó, họ cũng từng bị bắt gặp đi ăn tối cùng nhau, và trên thảm đỏ, Midi Z được nhìn thấy đang ân cần giúp Triệu Lệ Dĩnh chỉnh váy áo và chỉnh micro, cho thấy mối quan hệ tốt đẹp. Vì vậy, khi tin đồn mới xuất hiện, những người ủng hộ cho rằng việc Triệu Đức Nhân được tự do ra vào nhà Triệu Lệ Dĩnh và giúp đỡ, chăm sóc con cái cho thấy mối quan hệ thân thiết. Tuy nhiên, những người hoài nghi lập luận rằng không có bằng chứng cụ thể nào cho thấy họ được nhìn thấy đi cùng nhau, cho rằng họ có thể chỉ là bạn bè hoặc đồng nghiệp. Vì Triệu Đức Nhân chưa bao giờ ngủ qua đêm, tin đồn vẫn tiếp diễn, nhưng Triệu Lệ Dĩnh vẫn im lặng. Câu lạc bộ người hâm mộ chính thức của cô đã ra tuyên bố kêu gọi mọi người phản đối những đồn đoán ác ý về đời tư của cô và tập trung vào công việc. Bản thân Triệu Lệ Dĩnh dường như hoàn toàn không bị ảnh hưởng, vẫn tiếp tục quay phim như thường lệ. Vai chính của cô trong bộ phim truyền hình về chủ đề cơ sở hạ tầng The City Builder dự kiến phát sóng trên CCTV vào tháng 1 năm sau, và đoạn trailer cho thấy cô với mái tóc ngắn, mặc đồ công sở và lăn lộn trong bùn đất, hoàn toàn khác biệt so với hình ảnh trước đây của cô. Nhưng không ai ngờ rằng, trong khi vụ bê bối của đạo diễn lắng xuống thì lửa lại lan sang con trai cô. Bắt đầu từ tháng 9, con trai Triệu Lệ Dĩnh trở thành mục tiêu mới của cánh săn ảnh và các tay săn ảnh. Ngày 19 tháng 9, một bức ảnh Triệu Lệ Dĩnh nắm tay con trai băng qua đường đã bị chụp lén và nhanh chóng lan truyền trên mạng dưới dạng bài đăng 9 ô vuông. Trong 2 tháng tiếp theo, đứa trẻ bị theo dõi 6 lần khi đi mua sắm, cắm trại, chơi trên cát, hay thậm chí là đi chơi một mình với bảo mẫu. Một số đội săn ảnh thậm chí còn công khai tuyên bố ý định theo dõi và quay phim dài hạn. Ám nghỉ sẽ có thêm tin độc quyền. Các báo cáo cho biết một đoạn video quay lén dài 15 giây có thể tạo ra lợi nhuận 50/50 từ việc theo dõi, quay phim và bán cho các tài khoản tiếp thị. Thậm chí còn gây sốc hơn,
giá mỗi 1000 lượt xem cho cảnh quay khuôn mặt trẻ em cao gấp 3,7 lần so với video quay người lớn bên cạnh trẻ. Không có gì ngạc nhiên khi những người này hành động như những kẻ điên, sức hấp dẫn của giao thông đơn giản là quá lớn. Một số tài khoản tiếp thị thậm chí còn sử dụng những tiêu đề như lần đầu tiên con trai Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện trước công chúng, sử dụng đồng phục học sinh, ba lô và thậm chí cả địa điểm trường mẫu giáo của con làm tài liệu bán hàng. Mặc dù một số ảnh đã bị làm mờ, nhưng hình dáng và kiểu tóc của đứa trẻ vẫn có thể nhận ra, làm lộ những thông tin quan trọng như địa chỉ và trường học, gây nguy hiểm cho sự an toàn của đứa trẻ. Nhân tiện, Triệu Lệ Dĩnh không phải là người nổi tiếng duy nhất gặp khó khăn trong việc bảo vệ quyền riêng tư của con mình. Con gái của Dương Mịch, Tiểu Nhu Mễ, và con trai của Huỳnh Hiểu Minh, Tiểu Bọt Biển cũng đã bị paparazzi chụp ảnh. Triệu Lệ Dĩnh, người đang nuôi con một mình sau khi ly hôn, đặc biệt thận trọng trong vấn đề này. Cô chưa bao giờ công khai khuôn mặt của con mình, và khi đưa con ra ngoài, cô luôn vô thức che chắn cho con bằng cơ thể mình. Mặc dù cô và Phùng Thiệu Phong đã ly thân, họ đã đồng ý cùng nuôi dạy con. Tuy nhiên, những chiếc máy ảnh hiện diện khắp nơi này khiến tất cả các biện pháp bảo vệ này trở nên vô hiệu. Sau khi studio của Triệu Lệ Dĩnh đưa ra tuyên bố, cư dân mạng đã ủng hộ cô rất nhiều. Nhiều người cho rằng, con của người nổi tiếng không phải là đối tượng thu hút sự chú ý và máy quay nên có giới hạn. Sự thay đổi trong dư luận này rất khác so với trước đây, khi người ta mù quáng theo đuổi đời tư của người nổi tiếng, có lẽ cho thấy sự thay đổi dần dần trong các giá trị xã hội. Suy cho cùng, ai cũng hiểu rõ rằng tuổi thơ của một đứa trẻ 6 tuổi không nên bị lợi dụng để trục lợi cho bất kỳ ai.